Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, Lúa Vàng sẽ mang đến cho quý vị một câu chuyện rất mới, rất hấp dẫn với tựa đề Trộm ở bãi ngô của tác giả Trịnh Tuyên. Câu chuyện như một làn gió mát lành dành tặng đến quý vị sau một ngày làm việc mệt nhọc. Chuyện tưởng chừng như nhỏ nhặt ở làng quê nhưng lại chứa đựng nhiều giá trị nhân văn sâu sắc. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Thằng Quyến làm công an xóm kiêm tổ trưởng bảo vệ hoa màu đã mười mấy năm nay. Người hắn to cao, răng vẩu, mái tóc dựng ngược, cứng như rễ tre, khỏe như võ tòng. Trẻ chăn trâu trông thấy hắn sợ như trông thấy ông Thiên Lôi. Cả làng có 520 mẫu đất bãi, 863 mẫu đất ruộng, hắn thuộc lầu từng bờ sông góc bãi. Thiên nhiên ưu đãi, mỗi năm một lần, nước sông dâng kín đôi bờ, nước rút để lại một lớp phù sa màu mỡ, không cần phải bón phân mà ngô cứ tốt bời bời. Mùa ngô, bãi lại là mùa cỏ dại khan hiếm, những hộ dân ở cận bờ bãi thường chờ đêm xuống, lén lút mò vào bãi ngô tước lá cho trâu ăn. Thời kỳ ngô đang chắc hạt, thằng Quyến chỉ huy lực lượng bảo vệ canh gác ngày đêm. Những chủ hộ nào vô phúc bị hắn tóm được, ngoài việc phạt theo phép làng, hắn còn lên loa phóng thanh thông báo trước bản dân thiên hạ. Bây giờ mỗi làng đều được huyện trang bị hệ thống loa truyền thanh công suất lớn. Mỗi khi có việc thông báo lên loa, không phải một làng nghe, mà cả mấy xã lân cận đều nghe. Người nào bị đưa lên loa, sáng mai cả vùng đều biết. Nhà chị Cỏ Lung bên cạnh bãi ngô nuôi được 2 con trâu, một đực, một cái. Con đực anh Cỏ Lung dùng kéo xe bánh lốp, con cái nuôi để sinh sản. Anh Cỏ Lung ngày kéo 7-8 chuyến cát từ dưới sông lên, tối đến tập vài chén rượu là lăn ra ngủ, ngáy khò khò. Phần chăn dắt, anh giao trắng cho thằng cu Lung và vợ. Chị Cỏ Lung người quê lam lũ, mà sao má cứ đỏ hây hây, nước da trắng như trứng gà bóc. Thằng Quyến to như con trâu mộng, lại lấy phải con mụ vợ ốm đau liên miên, cò mòn cò chéo. Nhìn thấy chị Cỏ Lung, hắn thèm nhỏ dãi mà không dám đụng vào, vì anh Cỏ Lung cũng không phải tay vừa. Đêm hôm ấy, sau khi buổi chiều vừa cố kéo rốn mấy chuyến cát cho một nhà hàng xóm xây nhà, rượu vào anh Cỏ Lung lăn ra ngủ say như chết. Chị Cỏ Lung còn trằn trọc bởi 2 con trâu đói đang gõ sừng kình kịch vào gióng chuồng. Thương con trâu đói, đã khuya rồi mà chị cũng không ngủ được. Chị ra ngoài sân nghiêng tai nghe ngóng. Cả làng lặng phắc, mọi nhà đang chìm vào giấc ngủ sau một ngày đồng áng mệt nhọc. Có vẻ như an toàn, chị nhẹ nhàng lẩn xuống bếp, tay cầm cái bao tải lò mò vào bãi ngô. Cánh bãi ngô của làng dải tít tắp ra tận bờ sông, san sát lá xanh sương đêm ướt đẫm. Chị Cỏ Lung đi sâu vào bãi ngô, mê mải tước từng lá nhét chặt vào bao tải. Khi bao tải đã chặt, chị còn tham lam bẻ thêm 6 bắp ngô non cho vào, định bụng về luộc cho bố con nhà anh Cỏ Lung sáng sớm hôm sau ăn sáng. Khi vác cái bao tải lá ngô lên vai để về, ngoảnh lại sau lưng, chị rụng rời hồn vía. Thằng Quyến đã đứng lù lù từ lúc nào. Phía bên ngoài là sông sâu, bên trong thì hắn đứng chắn, có mà chạy đằng trời. Yêu cầu chị đi theo tôi về nhà văn hóa thôn để làm biên bản. Hắn nói giọng rất nhỏ. Xưa nay cái nghề bảo nông lúc nào hắn cũng nói oang oang quát nạt người ta. Thế mà hôm nay tự dưng giọng hắn lại hạ thấp, thì thào một cách đáng ngờ. Chị Cỏ Lung mới chỉ nghe đến lập biên bản đã hết hồn hết vía. Chị hình dung đến mở sáng hôm sau, tên mình bị đưa lên loa truyền thanh của xóm, đọc oang oang thông báo là kẻ phá hoại và trộm cắp cho cả làng cả xã nghe, khiến chị run lên như sốt rét. Chị quỳ sụp xuống chân thằng Quyến. Em cắn sơn cắn cỏ lại bác rủ lòng thương em với. Bác mà thông báo lên loa em nhục lắm. Thả em cắt cổ chết trước mặt bác còn hơn.
Tại trâu nhà em nó đói quá, gõ sừng kình kịch cả đêm. Sáng mai lại phải kéo xe cát nặng. Em cũng chỉ dám tước ít cái lá ngô giả thôi. Ai bảo chị là ngô già? Ngoài lá ngô, chị còn cái gì trong bao tải đấy? Chị dở ra xem, ngô non hay già? Thì ra thằng khốn nạn đó đã đứng đằng sau chị từ rất lâu, theo dõi mọi hành tung của chị, nên trông thấy cả khi chị bẻ mấy bắp ngô non nhét vào bao tải. Chuyến này thì đã phạm phải cái tội phá hoại lại còn trộm cắp. Trời ơi, chỉ vì thương con trâu đói mà chị phải chịu trọng tội. Tự nhiên chị lắp bắp nói với hắn những lời mà chính chị cũng không biết là mình đang nói gì. Chị hạ thấp giọng run run hào hển. Bác tha cho em lần này. Em xin đội ơn bác suốt đời. Chỉ cần bác tha cho em thôi. Còn cái thân em, bác muốn làm gì thì làm. Thằng Quyến đắc ý cười khì khì. Đó là tự nguyện đấy nhá, đừng có bảo tôi ép buộc. Chị cắn răng ngoan ngoãn, tự nguyện tụt quần nằm xuống dưới gốc ngô. Thằng Quyến lâu nay thèm khát bởi nằm trên bụ vợ gầy như con mắm. Này vớ được chị Cỏ Lung vừa trẻ vừa đẹp, hắn làm ra trò. Chị Cỏ Lung quằn quại dưới cái thân hình to lớn như lính khố xanh thời Pháp của hắn. Mấy chục cây ngô còn đang xanh đổ sụp xuống, tan tác tơi bời bởi hai kẻ, một mang danh phá hoại, một nhân danh bảo vệ công lý. Thằng Quyến đứng dậy mặc quần áo rồi bỏ đi, để mặc chị Cỏ Lung người ngợm lấm lem đất cát. Chị tức tưởi kéo quần lên, lầm lũi vác cái bao tải lá ngô, lưng cúi lom khom chui dưới hàng ngô về nhà. Chị nhẹ nhàng vén màn. Cha con nhà Cỏ Lung vẫn bình yên trong giấc ngủ. Mang bao tải lá ngô cho trâu ăn xong, chị nằm xuống bên chồng, trong lòng không khỏi xót xa tủi hổ. Căm tức thằng Quyến, chị không sao ngủ được. Mẹ cha nó chứ, có một bao lá ngô thôi mà hắn ngang nhiên làm nhục mình. Thôi thì đằng nào cũng bị rồi, bây giờ chắc chắn nhọc đứ đừ đang ngủ say như chết, hay tranh thủ lúc hắn đang ngủ say tước thêm một bao lá ngô nữa. Lần này khôn hơn, vừa tước lá ngô thi thoảng chị ngoảnh mặt lại phía sau quan sát. Nếu có động tĩnh thì quẳng bao lá lại mà chạy thoát lấy người. Hai tay chị nhanh thoăn thoắt trong đêm, chẳng mấy chốc bao tải đã chật cứng lá ngô. Vừa vác bao lá lên vai chưa kịp bước nửa bước, ngoảnh lại phía sau, thằng Quyến đã đứng chắn từ lúc nào, đang nhìn chị cười khì khì. Khốn nạn, lại phải hiến dâng cho nó một lần nữa. Sao lại có loại người như hắn chứ, khỏe như con trâu điên. Chị nằm phía dưới, căng người lên mà chịu đựng. Hắn cứ làm hùng hục như trâu húc mà. Tự nhiên không biết tại sao chị cũng không làm chủ được cái thân mình nữa. Người chị cũng rung lên, đu đưa theo nhịp cơ thể hắn. Chị hoảng hốt nhớ lại việc chị vừa tháo vòng tránh thai tuần trước. Vợ chồng chị bàn nhau kế hoạch sinh con thứ hai. Nhỡ đêm nay mà chị có thai với hắn thì khổ cho anh Cỏ Lung lắm. Sau gần 9 tháng 10 ngày từ cái đêm bị thằng Quyến bảo nông làm nhục, chị Cỏ Lung đang nằm trên bàn chờ đẻ ở nhà hộ sinh của xã. Đứa trẻ trong bụng chị đang đạp dữ lắm. Con càng đạp mạnh, mẹ càng lo. Không biết đứa con sắp chào đời có phải là giọt máu của anh Cỏ Lung hay là của thằng Quyến. Sau khi tắm rửa cho đứa trẻ, nữ hộ sinh đặt đứa bé bên cạnh mẹ nó. Một bé gái kháu khỉnh, cái mũi, cái mắt trông giống hệt anh Cỏ Lung và làn da mịn màng. Mái tóc của nó tuy mới sinh ra đã mềm mượt như tơ giống chị. Chị Cỏ Lung sung sướng bật khóc nức nở. Anh Cỏ Lung tưởng vợ tủi thân, vội lại ngồi bên chị. Chị nói với anh trong lòng dâng trào niềm hạnh phúc. Bố thằng Cỏ Lung thấy con gái có giống cha không nào? Anh Cỏ Lung nựng con, giọng pha chút hài hước. Ôi giời, nó không giống cha thì giống cái nhà bác Quyến Bảo Nông ấy à? Mặt chị Cỏ Lung chợt biến sắc, nhưng cũng may mà anh Cỏ Lung mải ngắm con nên không để ý. Chuyện chị Cỏ Lung với thằng Quyến trong đêm hôm ấy, tưởng chỉ có hai người biết với nhau. Vậy mà mấy ngày hôm sau trong làng, người ta đã đồn ẩm lên. Thế mới biết ở làng quê
chẳng có gì có thể giấu được tai mắt của thiên hạ. Nguyên nhân là có người nhìn thấy tận mắt chị Cỏ Lung tước lá ngô giữa trưa mà thằng Quyến lại phớt lờ. Mà dạo này chị Cỏ Lung da dẻ lại mỡ màng, dáng đi mềm mại, thân thể cứ mập lên, cổ ngẳng lại. Người ta suy ra chắc chắn là có chuyện mờ ám chi đây. Rồi cứ thế, 1 đồn 10, 10 lên 100, 100 lên 1000. Buổi chiều thằng Tiến, tổ trưởng Bảo Nông, đến nhà tôi, vẻ mặt tức tối. Tôi đang cắm cúi gõ bàn phím, cố cho xong một chuyện ngắn để sáng mai gửi cho tờ báo địa phương đã đặt hàng trước. Thấy hắn lù lù bước vào, dựng cây gậy ở góc nhà. Bác Trịnh, bác viết lách thế nào mà làng đang đồn đại âm cả lên. Em đâu phải là cái thằng đốn mặt mà bác bảo em đè cả con mẹ Cỏ Lân. Lân nào? Mẹ Cỏ Lân nhà sát ở bãi ngô chứ còn Lân nào. Tình thế buộc tôi phải rời bàn phím để tiếp cái ông khách bất đắc dĩ này. Phải bình tĩnh, nếu không sẽ xảy ra đánh nhau to. Tôi thầm nhắc để tự mình kiềm chế. Dĩ nhiên là thằng Tiến không dám đụng tới tôi. Tôi biết võ, lơ tơ mơ tôi cũng vứt mẹ cái danh hiệu văn sĩ, chuyển thành võ sĩ, đấm cho hắn vỡ quai hàm trong chớp mắt. Tôi ôn tồn. Chú đừng có mà nóng. Nhân vật trong chuyện thì chỉ là hình tượng hư cấu văn học, không liên quan đến ngoài đời. Chú là chú Tiến, vần tờ, Tiến là tiến lên. Còn nhân vật của tôi là Quyến, vần cùa là cờ quạng, sánh sao với chú. Thằng Tiến nghe có lý, chừng xuôi xuôi hắn bảo. Có thế chứ, cả làng chỉ có mình bác là nhà văn, nỡ nào bác lại vạch áo cho người xem lưng. Thấy ổn, tôi vào nhà mang chai rượu bà Tuyết vừa biếu khi sáng. Bà ta chồng chết đã 5-6 năm nay, cũng vừa đọc chuyện của tôi. Bà bảo, chú viết chuyện một cuộc tình hay lắm. Chị vừa nấu được một nồi rượu ngon, chị biếu chú để chú viết tiếp. Có nhiều chỗ đọc vừa buồn, nhưng nhiều chỗ cũng thinh thích. Vừa nói chị vừa ngồi sát lại gần tôi, người nóng hôi hổi. Tôi bảo, thế chị thích chỗ nào? Cái chỗ anh vẹn vén quần cọc lên đấy. Ồ, hóa ra cái chi tiết tưởng tục ấy lại ấn tượng và gợi ra phết. Tôi từ chối không nhận chai rượu, nhưng chị cứ khăng khăng không chịu mang về, bảo tôi cố gắng viết thêm cho chị đọc. Chị nói chị mới vừa ủ một nồi rượu nếp cái hoa vàng, hôm nào cất rượu chị lại mang đến cho mà bồi dưỡng. Uống được vài chén, thấy trời đã nhập nhoạng, thằng Tiến đứng dậy bảo, Bác đợi em tí, em bắt con gà về luộc, anh em nhắm tiếp, uống xuông thế này hại sức khỏe lắm. Tôi vội vàng ngăn lại, nhưng Tiến đã đi ra khỏi đầu ngõ. Chừng 30 phút sau, Tiến mang đến một con gà di chân nhỏ như chân chim. Giống gà này thịt thơm ngon lắm. Tôi hỏi, chú kiếm đâu ra mà nhanh thế? Nhà mẹ Cò Lân. Sao lại ở nhà mẹ Cò Lân? Tôi tưởng chú về nhà cơ mà. Trời ơi, bác thật thà quá. Làm cái nghề bảo nông mà về bắt gà nhà, mẹ đốp nhà em có mà móc mắt ra. Hắn thì thào, chẳng giấu gì bác, em cũng tóm được con mẹ Cỏ Lân tước lá ngô mấy bận. Nó cũng như bác nói ấy, báo cái thân nó muốn làm gì thì làm, chỉ cần tha cái tội phá hoại hoa màu cho nó là được. Nhưng em thèm vãi vào. Thứ nhất, nhà nó nhiều gà. Thứ hai, nó có chồng hẳn hoi, đụng vào nhỡ lộ, phá tan hạnh phúc gia đình nhà người ta. Mình thành ra thất đức, tổn thọ lắm bác ơi. Chi bằng cứ cái sách của em, nhà mày có đàn gà di, hôm nào cần tao bắt một vài con, mình có đè thì đẻ chỗ khác. Suốt dọc bờ bãi, thiêu gì con mẹ góa chồng, hoặc chồng bỏ đi miền Nam làm ăn đến 6-7 năm, chả thèm ló mặt về quê. Những chỗ đó vừa an toàn lại ngọt cơm canh. Đụng vào cái đám có chồng ấy, khéo thằng chồng nó lại chả sơi tái đi à. Tôi cười thầm, hóa ra cái thằng Tiến, tổ trưởng Bảo Nông này cũng tinh quái ra phết. Nó biết chọn chỗ chọn nơi. Vợ tôi đi làm ô sin cho thằng con cả đến nửa năm nay. Ở nhà có một mình, tôi coi như thống lĩnh toàn bộ binh quyền. Tôi với thằng Tiến nhậu thả cửa. Giống đời, đàn ông khi nhậu say ai cũng chút bầu tâm sự được. Thằng Tiến trông dáng ngả nghiêng lắm rồi.
Hắn kéo tôi sát lại nói rất nhỏ. Mặc dù có nói to cũng chẳng có ma nào nghe. Bác có biết con mẹ Thuyết không? Thuyết nào? Cái con mẹ Thuyết nhà ở đầu bãi ngô ấy. Chồng nó đi đào vàng, sập hang, mới chết đầu năm ngoái đó bác. Chà, chồng còn ngọt cơm canh lắm. Tối nay nhân bà chị không có nhà, chú đãi bác. Diệu vào đang đà phấn chấn. Lâu nay ngồi một chỗ viết văn thiếu thực tế. Tối nay nhất định sẽ đi một lần. Không thực tế trang viết của tôi sao sinh động được. Thằng Tiến rút di động bấm mấy cái rồi alo nhưng không thấy ai trả lời. Hắn lẩm bẩm. Chắc cái con mẹ này đang tiếp lão Tí trưởng thôn. Đợi tí nữa đêm còn dài lo gì. Thấy tôi dạo này xuống sức, hắn tỏ vẻ lo ngại. Mai em biếu bác chai rượu ngũ xà. Cái rượu đó bổ mà lại loại trừ được sương gió. Bác ở một mình thức đêm thức hôm viết văn, nhỡ cảm mạo thì gọi ai. Em khỏe sức mà dẻo dai được như thế này là nhờ rượu đó đấy. Tôi thực sự cảm động bởi tấm lòng của thằng Tiến. Chính vợ tôi đây, ăn ở với nhau đầu gối tay ấp 20 mấy năm nay mà có bao giờ Thị nói với tôi một câu cho nó tử tế. Vợ chồng không quan tâm chia sẻ với nhau những khi nóng lạnh, có khi lại không bằng cái thằng hàng xóm. Tự nhiên tôi lại thấy ghét vợ. Hôm nay tôi phải vượt rào một hôm cho Thị biết mặt. Trong khi chờ đợi, thằng Tiến kể với tôi bao nhiêu là chuyện. Hắn bảo: nói thật với bác chứ, làm nghề nào ăn nghề ấy. Người ta chả bảo thợ may ăn rẻ, thợ vẽ ăn hồ. Làm bảo nông như em, một năm có 2 vụ, mỗi vụ 3-4 tạ thóc, có mà bán nhà đi cũng chả đủ những cuộc nhậu như đêm hôm nay. Dọc bờ bãi có đến hơn 100 hộ. Hộ nào mà chẳng phải tước lá ngô hay cắt cỏ trong bãi ngô cho trâu ăn. Mình để ra quy tắc nọ quy tắc kia là để có cớ mà cắt cổ bọn chúng. Nếu không có quy tắc, bác bảo dựa vào đâu mà phạt. Thành ra trong các cuộc họp của thôn, người dân đồng ý quy tắc này, quy tắc nọ, vô hình chung lại là tự thắt cổ mình. Em thì em phớt lờ tất. Mỗi vụ cứ mỗi hộ nộp cho em 2 con gà, tự nhiên không phải nuôi gà mà được ăn gà thả cửa. Lại còn nữa, bác tính cả bãi ngô rộng mấy trăm hecta. Đêm em sai lính, cứ đi theo hàng chéo cách nhau 3-4 mét, mỗi hàng ngô bẻ đi một bắp. Khi thu hoạch dân thấy mỗi hàng ngô mất đi vài bắp, người ta cũng chẳng kêu ca gì. Nhưng bác tính cả bãi, một năm em cũng làm kế hoạch được hơn tấn. Thời buổi này cứ nghe bọn chúng nói là chết cả lũ. Thằng to ăn to, thằng nhỏ ăn nhỏ. Thằng trên móc túi dân, em làm bảo vệ, em móc hoa màu. Suy ra cuối cùng chết vẫn là cái thằng dân đen. Trời tối lắm, tôi cứ bám theo cái lưng gù gù của thằng Tiến mà đi. Đúng là dân đi đêm. Hắn đi cứ như đã tính tọa độ. Cả bãi ngô rộng mênh mông đến mấy trăm hecta chìm trong đêm tối. Ngoài kia là dòng sông êm trôi giữa đôi bờ đêm thăm thẳm. Không gian làng quê thật tĩnh lặng. Nếu không có thằng Tiến, tôi làm sao mà hình dung những vấn đề diễn ra thầm lặng, nhưng cũng không kém phần quyết liệt trong cuộc mưu sinh của những người dân ven bãi. Ở trong có một cánh bãi ngô làng, mà đã như thế, huống hồ chi cả cái xã hội, rồi thế giới mênh mông này. Đến đầu bãi ngô, thằng Tiến ra hiệu cho tôi đi chậm lại. Hắn kéo tôi ngồi dưới gốc cây duối, cành lá rậm rịt. Trời tối đen như mực, trước mắt tôi là ngôi nhà nhỏ đèn sáng lờ mờ, nằm nép dưới khóm tre xanh. Trong đêm tôi vẫn nhận ra mấy ngọn tre lòa xòa sát đất, đu đưa theo chiều gió, y như có ma đưa đẩy. Trong nhà có tiếng lục đục, tiếng người lầm rầm. Một lúc sau có tiếng cửa kéo kẹt, một bóng người đàn ông to lớn đi ra. Thằng Tiến thì thào: lão Tí trưởng thôn đấy. Năm nào đến mùa sản hắn cũng mò đến, cứ một lần trừ đi một khoản đóng góp. Tiến bấm vào tay tôi, đang định mò vào thì lại có tiếng lạch sạch như tiếng líp xe đạp. Tôi với hắn ngồi yên như cũ. Một dáng người nhỏ thó, vác bao dị nặng lắm, đưa tận vào cửa nhà ném xuống đánh bịch, rồi lại phóng xe đi luôn.
Thằng Tiến bảo: Lão Đậu chủ thầu đấy. Hắn thầu của xã hơn 2 hecta đồng trũng, một năm thu hơn chục tấn thóc. Còn vợ gầy như que củi, hình như mắc bệnh ho lao. Thằng Đậu giấu vợ, mang nộp trước cho cô ta vài chục cân lúa rồi trừ dần. Bây giờ thằng Đậu mang thóc đến trước cho mụ kiểm tra, xem lúa có chắc hạt không. Cô ta bị thằng Đậu lừa một lần rồi, chơi cả tuần liền, lại trả lúa ban đêm, sáng ra toàn thấy thóc lép. Cô nàng đến tận nhà trả lại. Thằng Đậu hoảng hồn vì sợ vợ biết. Hôm nay chắc là mang trả đủ cho đêm hôm đó đấy. Thằng Tiến giấm dứ mấy lần định đi vào. Hắn muốn chứng minh cho tôi biết chính hắn mới là chủ nhân của ngôi nhà này. Nhưng lại có tiếng bước chân. Hai anh em lại căng mắt ra mà quan sát. Tiến thì thầm: Thằng Tư Xề chăn vịt dưới bãi sông. Hắn cai quản có đến 1000 con vịt đẻ. Suốt dọc sông này là địa hạt của hắn. Giống nhà vịt, có phải con nào cũng đẻ vào đêm đâu. Gần sáng thằng Tư giả vờ dậy sớm, bảo nước sông đang lên có nhiều giun lắm. Vợ hắn tường thật để cho hắn đuổi vịt đi. Nhiều con chưa kịp đẻ, thế là đẻ rơi dọc đường. Thằng Tư đã chuẩn bị sẵn cái bị, cứ thế hắn nhặt. Có hôm được đến 50 quả. Khoản trứng vịt đẻ rơi đó thằng Tư để dành chơi gái. Thằng Tư Xề xách bị trứng vịt đi nhanh vào trong nhà mẹ Thuyết. Đèn phụt tắt, có tiếng huỳnh huỵch như người vật nhau, mạnh mẽ, quyết liệt. Thằng Tiến ngán ngẩm đứng dậy, nói khẽ vào tai tôi: Về thôi bác, thôi để hôm khác. Hôm nay có nhiều khách quá. Bác đúng là số đen. Tôi và thằng Tiến về đến nhà đã gần 2 giờ sáng. Tiến định ngủ lại với tôi cho vui, nhưng tôi nói tôi chưa ngủ, còn phải đánh cho xong cái chuyện ngắn để mai gửi cho báo, người ta còn đang chờ. Tiến lắc đầu ái ngại, bảo rằng bác viết gì thì viết, đừng có đụng đến hắn. Sáng mai rồi hắn mang rượu ngũ xả đến cho mà tầm bổ. Sáng hôm sau tôi chưa kịp dậy đánh răng rửa mặt thì có tiếng đập cửa. Tôi mừng thầm, tưởng thằng Tiến mang rượu ngũ xả đến. Nhưng vừa mở cửa, tôi ngớ người ra, hóa ra là thằng Cỏ Lân. Thằng Cỏ Lân chắc nghe tin đồn đến tai nên trông dáng vẻ khắc khổ lắm. Hình như cả đêm qua hắn không ngủ. Hắn lắc lắc cái đầu bù xù mấy cái rồi bảo với tôi: Có nhiều người đồn đại đến tai em, bảo là thằng Quyến Bảo Nông đè vợ em ở bãi ngô. Em muốn đến tận nhà bác hỏi xem nên xử lý vụ này như thế nào. Nếu đúng như vậy, em sẽ giết hắn. Mới sáng ra đã gặp chuyện xui xẻo. Rút kinh nghiệm từ vụ thằng Tiến, tôi nhẹ nhàng bảo với hắn là ở đời muốn trở thành người tử tế thì đừng có mà tin miệng lưỡi thế gian. Xưa nay ai chẳng biết vợ chú là người như thế nào, làm sao mà cô ấy có thể phản bội chồng. Chú đừng có mà nghe thiên hạ đồn mà nát tan hạnh phúc gia đình đấy. Sự nghi ngờ và ghen tuông là liều thuốc độc giết chết tình yêu của vợ chồng chú đấy. Nhưng thằng Cỏ Lân vẫn không tin tôi. Hắn bảo đã mấy lần hắn thấy vợ hắn đi tước lá ngô về, lưng áo dính toàn đất cát. Tước lá ngô thì làm sao lại lấm lưng? Đàn ông lấm da, đàn bà lấm lưng. Nhất định là vợ hắn bị thằng Tiến đè. Tôi cam đoan với hắn là không có chuyện ấy, nhưng hắn lại bảo: Em là em nghi ngờ từ lâu rồi. Cái con hím nhà em càng lớn mũi càng to, tóc tai cứng như rễ tre, răng như cái bàn cuốc ấy. Nó ăn mỗi bữa đến 4-5 bát cơm. Nhà em có ai ăn khỏe như thế đâu. Nhìn cái dáng ủ rũ buồn thảm của Cỏ Lân tôi mới biết ở đời không có nỗi đau nào bằng nỗi đau của thằng đàn ông khi bị cắm sừng. Tôi đành phải bịa: Có khi cái chuyện đồn đại ấy xảy ra ở xã bên kia sông. Ở bên đó cũng có bãi ngô, tình hình mới phức tạp như thế. Chứ làng ta, chú cứ hỏi trưởng thôn mà xem. Danh hiệu làng văn hóa đã có từ 7-8 năm nay, làm gì có cái chuyện xấu xa như thế. Chú cứ về đi, đừng có nghi ngờ mà oan cho cô ấy. Anh thấy cô nhà chú là người nết na nhất xóm đấy. Phải mất bao nhiêu công sức tôi mới thuyết phục cho Cỏ Lân về nhà. Ra đến ngõ hắn còn quay vào hỏi rõ một lần nữa: Bác này, có đúng thật không bác? Em hoàn toàn tin tưởng vào bác đấy. Bác đừng có giấu em đấy bác nhá. Thằng Tiến đi nhậu từ chiều,
Gần 20 giờ đêm mới mò về đến nhà. Hắn bỏ đôi dép lê đầy bụi đất ra khỏi hai bàn chân, phủi qua loa rồi leo lên giường. Một lúc sau hắn thò đầu xuống giường nôn hồng hộc. Vợ hắn nằm trong buồng chẳng buồn dậy. Hắn say rồi tỉnh. Lâu nay vẫn thế. Con vợ hắn đã quen rồi. Sáng sớm vợ hắn dậy quét sân. Con chó mực nằm đườn đườn trước cửa. Vướng chân lại đang bực bội thằng chồng say xỉn. Vợ hắn lấy chân đá liền mấy cái. Con chó vẫn nằm yên không nhúc nhích. Thấy lạ vợ hắn vật ngửa con chó ra. Con chó vẫn không động cựa, nhưng sờ vào người vẫn ấm mà mũi chó thì thở phì phò. Gọi hắn chỉ hơi cựa quậy, mắt không sao mở được. Vợ hắn vội vàng chạy sang nhà thằng Lộc hàng xóm chuyên nghề giết mổ gia súc. Chú Lộc, chú sang xem hộ con chó nhà tôi với. Không biết thế nào mà nó cứ nằm đá vào người cũng không cựa quậy, nhưng vẫn còn đang thở. Chị về nấu nước đi, tí tôi sang. Chắc là nó ăn phải bả chuột người ta đánh dưới bãi ngô đấy mà. Thằng Lộc vừa xúc đống lõi ngô ra sân phơi, vừa nói vống qua bờ rào. Con vợ Tiến vội bắt nồi nước nấu. Khi nồi nước sôi sùng sục thì thằng Lộc sang. Con chó đâu chị? Để tôi còn cắt tiết. Bờ sân đó chú. Có còn sống không mà đòi cắt tiết? Lộc đưa tìm quanh. Tìm mãi không thấy con chó đâu, liền gọi vợ Tiến. Đâu? Chó đâu cả chị? Vợ Tiến ra tìm, ngó quanh ngoài sân trong nhà, không thấy tăm dạng. Lạ nhỉ, nó nằm ngay ở đây. Chó chết rồi còn chạy đi đâu được chứ? Hai chị em đi tìm quanh trong sân ngoài vườn. Khi quay vào sân giếng thì thấy con mực đang vụt đầu vào vại nước gạo uống chồm chộp. Chợt như nghĩ ra điều gì, vợ Tiến liền chạy vào trong nhà. Thôi đúng rồi chú Lộc ơi, con chó nó nhà tôi nó bị say rượu. Tối qua anh Tiến đi uống rượu về nôn một đống tướng, mà bây giờ sạch nhẵn rồi. Thì ra Tiến đi nhậu đám liên hoan nhà mới cả chiều. Bao nhiêu đồ nhậu béo bổ nôn ra hết. Con chó lâu nay thiếu chất được bữa no. Nhưng nó đâu có ngờ, thức ăn thấm đẩy men say. Nó ăn xong cảm giác bay bổng, lơ mơ rồi lả dần. Nó loạng choạng, đi bằng 4 chân mà đứng vẫn không vững. Nó tựa vào bờ tường gạch rồi lăn cảnh ra, không còn biết trời đất là gì cho đến khi trời sáng. Cho đến lúc vợ Tiến dậy quét sân, thấy con chó sống lại, vợ Tiến mừng lắm. Nhưng thằng Lộc thì thất vọng hiện ra mặt. Hắn nghĩ thầm, giá như con chó say thêm một lúc nữa thì có phải tốt không? Thằng Tiến vẫn ngáy khò khò trên giường như người xẻ gỗ. Con vợ đứng giữa sân nói ông ổng cho cả làng nghe. Thịt người mà ăn được thì chả đứa nào dám say. Hôm nay con chó mà không tinh nhanh thì đi đời rồi còn gì. Thằng Lộc nhảy đại qua bờ rào ngoái cổ lại. Cho nên làm chó thì phải tỉnh, còn làm người thì cứ việc mà say. Hắn nói như có vẻ ám chỉ vào thằng Tiến. Khi thằng Tiến tỉnh dậy thì mặt trời đã lên cao gần cây sào. Hắn ngáp dài vươn vai mấy cái. Cũng phải kiếm tí gì vào bụng rồi mới đi vào vãng đồng. Ngó quanh mụ vợ hắn đã vác cuốc ra đồng từ tờ mờ sáng. Ở nhà chẳng có gì. Hắn đi thẳng lên nhà tôi. Biết chủ nhật thế nào cũng có nhà. Tôi cũng vừa rửa xong mấy cái bát ăn cơm để trong chậu nước gạo từ chiều tối qua. Nhìn ra ngõ thấy hắn đi vào. Một tay cầm chai rượu, một tay xách túi trứng vịt. Hắn bảo nhỏ với tôi là vừa ghé qua nhà thằng Tư xề. Khoản trứng vịt với rượu này là thằng Tư vừa mới nộp sản. Hắn ghé tai tôi nói nhỏ. Lâu nay thằng Tư vẫn hay bẻ trộm ngô tẽ ra cho vịt ăn thêm. Hắn biết nhưng lỡ đi. Vừa bắc nước luộc trứng, hắn vừa hỏi tôi đã viết xong cái chuyện nói hôm qua chưa. Một lúc sau thằng Tiến bưng đĩa trứng vịt luộc lên cười hì hì. Bác tính, ở đời không có tí chức vụ, có xin mỏi miệng, thằng Tư cũng trả cho nửa qua trứng. Đằng này hắn tự nguyện mang đến tận nhà. Thằng Tiến đập trứng bóc vỏ ăn nhoay nhoáy. Trứng vịt quê vỏ mỏng, lòng đỏ au, rất thơm ngon vì vịt ở bãi sông ăn con nhái, con sắt, con hến. Còn lại thằng Tư bẻ trộm ngô trong bãi tẽ ra cho ăn thêm. Thấy tôi nói là đoạn tuyệt với nghề văn, hắn khuyên. Em làm bảo vệ, cây gậy là công cụ. Sau này em chết đi, cây gậy cũng chỉ là cây gậy thôi.
Nhưng bác làm nghề văn, cây bút của bác để lại cả một triều đại. Em thì chả hiểu gì về văn chương, nhưng em biết cái nghề của bác là khổ lụy. Bây giờ thì em hơn bác, em có gái để đẻ, có thịt gà di để nhắm rượu, có ngô để chăn nuôi. Nhưng chỉ nhất thời. Bác làm nghề văn, em chỉ khuyên bác viết phải trung thực, trắng đen không thể lẫn lộn. Cứ cho là cái nghề bảo vệ của em là bẩn, nhưng cái nghề văn của bác là phải trong sạch. Tôi với thằng Tiến uốn cạn đến giọt rượu rắn cuối cùng. Hắn bảo ở bờ tre nhà mộ Thuyết còn khối rắn độc. Nhiều đêm trời nực, hắn chui ra nằm giữa đường, vô ý dẫm phải là coi như toi mạng. Giống nhà rắn không bao giờ tấn công người, chỉ khi nào dẫm hoặc đe dọa đến cuộc sống của nó mới đớp lại thôi. Thôi, bác cứ uống đi, hết vò này em lại ngâm vò khác. Đồng hồ chỉ 8 giờ sáng, thời tiết thật đẹp, mưa lất phất. Thằng Tiến rủ: Hôm nay ngày 23, ngày ông Táo lên trời, ta dạo chơi tí chứ bác? Đến hôm nay mà mụ vợ tôi vẫn chưa về nhà để lo sắm Tết. Tôi đành phải theo thằng Tiến xuống chợ mua 3 con cá chép về cúng Táo Quân theo phong tục cổ truyền. Nghĩ đến cái thân mình tôi ứa nước mắt. Xưa nay những người viết văn chưa bao giờ sung sướng. Một khi đã đầy đủ mọi cái rồi thì cần gì phải cầm bút. Viết chẳng qua cũng chỉ vì đau đời. Thà cứ như cái thằng Tiến làm tổ trưởng bảo nông lại hóa hay. Chợ quê tháng họp 15 phiên vào ngày lẻ. Chợ họp ngay sát bãi ngô. Bên kia sông có rất nhiều người đang gồng gánh qua cái cầu phao bập bềnh cùng sang họp chợ. Thằng Tiến cầm cái gậy đi trước. Cái gậy làm bằng tre đực. Ở nhà quê gọi là tre đực vì nó không những cứng như sắt mà lại dẻo. Nếu dùng lực mạnh bẻ, nó gãy thì gãy nhưng không bao giờ rời ra. Có lẽ vì thế mà người ta gọi là tre đực chăng? Đến cổng chợ, hắn dừng lại nói nhỏ vào tai tôi: Cái con mẹ Thuyết ấy, nó đang ngồi dạng háng ra bán trứng vịt đó. Giá đêm hôm qua số đỏ thì tôi đã có cơ may gặp người đàn bà ấy rồi. Tuy là người trong làng, nhưng tôi lại đi thoát ly từ thời trai trẻ. Mãi sau này mới trở về quê dạy học. Ngoài giờ lên lớp, còn lại suốt ngày cặm cụi bên máy tính viết lách. Với lại cô ta là dân nơi khác về làm dâu ở làng, sao mà tôi biết được. Một người đàn bà gần 40 tuổi ngồi ngay đầu chợ. Phía trước mặt đặt cái rổ bày khoảng vài chục quả trứng vịt, một giá gạo nếp. Cái chậu nhỏ đựng mấy chục con lươn đang cựa quậy. Một cái lồng con nhốt mấy con gà, cả trống, cả mái. Những thứ khác thì tôi biết rồi. Nhưng còn gà, một mình cô ta mà cũng có lương thực để chăn nuôi. Dứt khoát khoản này phải là của thằng Tiến tổ trưởng bảo nông cung cấp. Hắn nói nhỏ: Chắc là gần sáng thằng Bình Cóc đánh ống lươn đi qua, tranh thủ vào chơi rồi trả bằng lươn đó mà. Người ta gọi hắn là Bình Cóc vì hắn nhảy như cóc. Đang chuyện nọ, hắn xọ chuyện kia. Bác Trịnh, bác mua lươn về bồi dưỡng, mở hàng cho em đi. Thức đêm cháo lươn là bổ nhất đó bác. Trời ơi, cô ta biết tôi. May mà hôm qua tôi không vào. Dĩ nhiên là có vào, tôi không thể làm cái chuyện đó. Nhưng dù sao thì cũng chẳng hay ho gì. Tôi ngồi xuống bên cạnh giả vờ xem hàng, nhưng kỳ thực là cũng muốn quan sát cô ta một chút. Một nhan sắc không tồi, nước da mịn màng nhưng hơi tai tái bởi thức đêm nhiều. Cô ta kéo quần lên quá gối, chủ ý khoe cặp chân mập mạp trắng nhễ nhại. Bộ quần áo lụa lụa màu xanh nước biển mỏng, cắt rất khéo. Bên ngoài khoác chiếc áo len đỏ, khoe mọi đường cong cơ thể. Nhiều anh chàng đi qua cũng giả vờ mua hàng, ngồi ngắm nghía, chủ yếu nhìn vào cái chỗ cô ta đang ngồi dạng ra một lúc rồi mới đi. Đúng là một người đàn bà nhuần nhị. Nếu không cùng thằng Tiến có ý định vượt rào hôm qua, thì hôm nay nhìn cô ta, tôi cũng đoán là một người vợ nết na, chịu thương chịu khó, đang ngồi bán những sản phẩm chính tay vợ chồng làm ra. Thằng Tiến bảo: Sao lại ngồi ngoài đây? Vào chợ đi, bố trí chỗ đẹp ngồi cho mà bán. Không cần đâu, ngồi một lúc là bán hết ngay ấy mà. Tiến cũng rất có uy ở chợ,
vì hắn làm công an viên kiêm tổ trưởng bảo vệ hoa màu. Đi đến đâu chỉ cần hắn khua cái gậy, ngay lập tức mấy mụ nhà quê ngồi bán nông sản phải dẹp ngay tắc lự. Nhìn hắn cầm cái gậy cứng như sắt, chân xỏ đôi giày lính thủy quân lục chiến của Mỹ ngày trước, bước đi lộp cộp, ai cũng phải tránh. Hắn mà dẫm lên bàn chân mụ nào cứ gọi là nát bét. Tôi và thằng Tiến đi dạo suốt một vòng quanh chợ. Chợ quê ngày Tết cũng chẳng có gì đặc biệt ngoài dãy hàng nông sản, dãy bán lá dong, mấy dãy hàng xén bày bán quần áo, nhưng cũng chỉ là loại hàng ế ẩm ở thành phố đưa về. Chỉ có quầy hàng chăn ga gối đệm là đông người mua. Tết đến, những người làm cha mẹ cả năm chạy vạy tiền nong gửi cho con ăn học, lại lo con về mang theo bạn. Nghèo thì nghèo cũng sắm bộ chăn ga tử tế, kẻo bạn nó chê cười. Quay lại chỗ cũ vẫn thấy cô nàng đang ngồi. Cô ta bán hàng có duyên thật, chỉ còn lại dăm bảy con lươn to đang ngọ nguậy trong chậu. Thằng Tiến bảo sao không bán hết đi, để lại làm gì? Cô ta bảo để biếu bác Trịnh, chả mấy khi gặp bác ấy đi chợ, bác mang về om với củ cây chuối hột, anh em nhắm rượu ngon lắm. Thằng Tiến khịt mũi. Khéo vẽ, bác ấy thèm vãi vào ăn cái thứ lươn của nhà cô. Thì lươn nào mà chả là lươn? Cô ta ngườm nguýt, hiểu ngầm ý xỏ xiên của thằng Tiến. Tôi đành phải lên tiếng. Cảm ơn cô, tôi chưa bao giờ dám đụng vào con lươn. Đụng vào tôi có cảm giác sợ sợ. Bác yên tâm, vậy thì em làm hộ cho bác nhé. Chốc nữa mời hai bác lên nhà, nghe nói bác viết văn, có chuyện nào hay cho em đọc với. Thôi cô ạ, xong đây tôi phải đi lên trường có việc, hôm nay họp hội đồng, cô để cho khi khác. Thằng Tiến kéo vội tôi đi, quay lại nhìn thấy mặt cô nàng có vẻ buồn buồn, có vẻ như là đang tủi thân, khiến tôi cũng hơi áy náy. Tiến bảo cô ta tốt nghiệp trường cao đẳng mầm non ở tỉnh từ mấy năm trước, nhưng không có tiền chạy việc. Người ta đòi 200-300 triệu, bán cả nhà cũng chẳng đủ. Cô nàng chán đời lấy chồng, chồng chết rồi cứ ở vậy. Trong chợ bỗng nhiên ngốn nháo, có tiếng la. Ôi dồi ôi, chết người rồi, công an đâu? Công an đâu rồi? Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Trộm ở bãi ngô của tác giả Trịnh Tuyên. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.